Na ơi, bảo đảm ba mình liếc vô cái rớt cái tô này nước đỏ thấy không? Chào đón các bạn đã đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Tôi là Nguyễn Đăng Kỷ Cương. Cũng như một số người đã bắt đầu coi kênh này thì cũng đã biết mục đích của Cương tạo nên kênh ngày hôm nay đó chính là để chia sẻ lại kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Thay vì viết một cuốn sách thì Cương làm những cái series video như sau để mà có cái để mà Cương lưu lại, để Cương có thể nhớ lại những gì mà mình đã từng trải qua. Đồng thời cho các bạn đầu bếp trẻ có cái để mà mình học hỏi thêm để mà chính xác hơn, tại vì những cái mà Cương học trước đây là được chắt lọc lại từ rất là nhiều người, và đây là những cái thành quả mà Cương đạt được nhiều năm qua. Hy vọng các bạn thích kênh của Cương. Nếu được thì các bạn hãy like và subscribe cho kênh của Cương để mà kênh của Cương có thể lớn mạnh hơn, để mà phục vụ cho các bạn nhiều video hơn nữa nha. Rồi, nhắc tới ẩm thực Nhật thì người ta thường hay nghĩ tới là sushi hoặc là sashimi. Đó là những món mà mình suy nghĩ đầu tiên. Thì ngay tập đầu tiên này Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm sushi luôn. Từ cái gạo Nhật của mình, làm sao cách vo gạo như thế nào, làm sao để mà mình làm nên những hạt gạo nó chín tròn đều, cách pha giấm này còn gọi là sari. Đó, nhiều người trước đây người ta lầm tưởng giấm này chính là từ giấm mà thôi, nhưng mà thực tế nó là một cái hỗn hợp của đường, muối và giấm nha các bạn. Đó, thì Cương sẽ hướng dẫn các bạn hoàn chỉnh từ A tới Z làm sao để mà làm nên gạo sushi, để mà làm lên những cục nigiri, và hướng dẫn ngày hôm nay cho các bạn cách nắn nigiri làm sao để mà chuẩn Nhật nhất có thể, cách cắt nguyên vật liệu làm sao để mà mình nắn lên cục cơm nó đẹp nhất có thể cho các bạn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ làm một phần rất là đặc trưng của sushi. Sushi nó có nhiều mảng các bạn. Sushi nó sẽ có gunkan, có maki, có nigiri, có temaki, có onigiri nữa, và rất là nhiều loại khác. Tùy theo vùng miền người ta sẽ làm sushi khác nhau. Thì ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn cái loại sushi mà người ta thường hay ăn ở các nhà hàng nhiều nhất. Ngoài maki ra thì nó có là nigiri nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào phần nguyên vật liệu nha, hướng dẫn các bạn làm sao nấu cơm trước, còn gọi là sari. Chúng ta có ở đây gạo Nhật. Ở đây gạo hôm nay mình có 500g gạo nha, và 450ml nước giấm, còn gọi là su, 15g muối, 80g đường. Đầu hơn hết chúng ta sẽ vo gạo. Các bạn chờ Cương xíu nha để Cương đi hết nước. Rồi, Cương đã tranh thủ và vo gạo ở ngoài ha. Các bạn chú ý là vo gạo cho tới khi nước của mình trong luôn nha các bạn. Người Việt Nam mình nó hay có những cái sai lầm là chỉ vo khoảng 1 lần, 2 lần thôi. Nước nó phải còn đục đục, còn cám gạo. Lý do là họ cho là còn dinh dưỡng. Đó. Tuy nhiên đối với lại cái gạo Nhật này các bạn vo cho sạch đều ha, để mà một lát nữa sản phẩm của mình ra là những cái hạt gạo nó to tròn và trắng nha. Mình sẽ ngâm trong nước như thế này, các bạn để nó ngập mặt nước luôn ha, ngập luôn gạo như vậy trong vòng 20 phút. Trong thời gian ngâm gạo 20 phút như vậy Cương sẽ tranh thủ Cương trộn giấm luôn nha. Các bạn cho vào trong đây và đánh đều lên cho nó tan hết đường và muối ra. Nếu như mà các bạn làm ở các nhà hàng hoặc là các bạn là những người bếp trưởng đi nha, tại một số bạn bếp trưởng cũng gọi cho Cương hỏi là Cương làm giấm như thế nào, thì đây là cách Cương làm. Nếu như mà nhà hàng của các bạn cao cấp hơn nữa, các bạn sẽ cho vào đây giùm Cương kombu. Kombu là lá khổ tai. Lá khổ tai nó có tác dụng làm cho cái giấm của các bạn nó sáng hơn. Khi mà các bạn pha vào trong cái gạo của mình, cái cơm của mình khi mà mình nấu chín rồi thì cái hạt gạo sari của mình nó sẽ bóng lên rất là nhiều. Đồng thời các bạn, nếu như mà cái phong cách ẩm thực các bạn nó thiên về trái cây chút xíu, giống như sushi của Hawaii, các bạn có thể cho vào trái thơm cũng được. Các bạn xay lấy nước, bạn bỏ nước vô trong đây luôn ha, nước trái thơm vô trong đây. Sau đó các bạn bỏ cái trái thơm gì cũng được, hoặc là các bạn cho trái cam Mỹ cũng được, hoặc là trái yuzu cho nó mùi lạ chút xíu ha. Trái yuzu là trái quýt Nhật các bạn. Này, trời ơi, lầu 2 hét lên lầu 4 chịu gì lại cho thấu. Muốn rớt tô giấm luôn.
nữa thêm con chó nữa. Bảo đảm ba mình liếc vô cái rớt cái tô này luôn đó, thấy không? Mất tập trung, móc chắc dán đèn cái cửa. Rồi ok, tan hết rồi ha, giấm của mình nó trở nên trong lại rồi ha, mình có thể để qua một bên. Rồi coi gạo thử coi nãy giờ ok la không. Sau khi 20 phút á, thì mình vớt nước ra và mình đã được cái hạt gạo nó chuyển sang màu trắng đục sữa như thế này nha các bạn. Đó, lý do mà mình làm như vậy á, là để cho nước nó hút hết vào bên trong, và khi mà mình nấu á, nó sẽ chín từ trong ra ngoài. Đối với một số loại gạo các bạn có thể làm như vậy nha, nhưng mà á, tỷ lệ nước nó sẽ thay đổi chút xíu. Tỷ lệ nước của mình á, ví dụ như ở đây là Cương có 500g gạo đi ha, thì các bạn cho vào giùm Cương 450ml nước nha. Lý do là một số nước nó đã hút vào bên trong gạo rồi đó, cho nên bây giờ mình chỉ bỏ 450ml nước thôi nha. Ở Việt Nam mình người ta hay đo một lóng tay, nhưng mà cái đó nó không có chính xác lắm đâu. Lý do là lóng tay của tôi sẽ bự hơn lóng tay của mẹ tôi. Trong khi chờ cơm chín á, mình sẽ chuẩn bị cái phần cắt cá luôn nha. Sau 20 phút cơm chín thì mình sẽ để thêm nửa tiếng nữa. Đây là phần cơm nóng mà Cương đã có được. Mình cho vào đây ha, mình cho vào một cái nơi mà nó có mặt phẳng như thế này. Sau đó mình sẽ cho ngay phần giấm vào nha các bạn. Sẽ cho ngay phần giấm vào nha. Tiếp theo là các bạn sẽ trộn đều cơm và giấm lại với nhau. Chú ý là những cái hạt cơm mà nó còn dính cục như thế này nè, các bạn sẽ dùng cái cây này nè, bạn đánh đều ra. Các bạn sẽ chém nó, các bạn không có ấn xuống nha. Các bạn ấn xuống thì cái hạt cơm của mình nó sẽ bị vỡ hoặc là bị nát. Các bạn chỉ có chém hạt cơm như thế này nha, cho tới khi mà hạt cơm của mình nó khô là được. Đây, nguyên vật liệu của mình hôm nay rất là tươi ngon các bạn. Mình có cá ngừ vây xanh, cá madai, cá hồi, cá kamachi, cá kinmedai luôn ha. Trước hết mình sẽ mài wasabi các bạn. Đây là cái củ wasabi tươi. Hàng này là rất là khó kiếm ở Việt Nam nha các bạn. Chú ý là cái wasabi này nó chỉ last 15 phút thôi nha các bạn. Cho nên khi mà các bạn làm sushi á, thông thường á, các bạn nên ăn ngay. Tại vì cái cảm giác mà wow á, nó chỉ last có 15 giây thôi. Mình sẽ mài theo kim đồng hồ như vậy ha các bạn ha. Một lát nữa nó sẽ tạo nên một cái paste gọi là wasabi paste. Cái paste nó tạo ra như thế này ha. Rồi, mình sẽ để yên ở đây để sử dụng cho phần nigiri của mình nha. Tiếp theo là mình sẽ cắt miếng cá của mình ha. Cái phương pháp cắt này á, nó còn gọi là sogi zuguri. Sogi có nghĩa là kéo về. Thì các bạn đo chiều rộng bằng 2 ngón tay và chiều dài là 1 ngón tay ha. Từ ngoài các bạn đo vào 2 ngón tay. Sau đó các bạn kéo một nhát dao thôi nha, xuống mặt thớt, sau đó nghiêng 90 độ, tay trái cầm như thế này, các bạn kéo về, mình được miếng cá của mình nha. Rồi, sau đó tới phần nắng nigiri, các bạn chuẩn bị cho Cương một chén giấm như vậy. Chén giấm này mình sẽ để ở đây luôn ha. Các bạn thoa một chén giấm này một ít thôi nha, thoa một ít giấm thôi, như thế này. Nhiều quá nó sẽ khi mà các bạn bắt cơm á, nó sẽ không có dính cơm lại. Ít quá thì cơm nó sẽ dính vào tay của mình ha. Bạn thoa một ít thôi là đủ, như thế này, đủ làm tay mình ẩm ướt như thế này là được rồi nha. Rồi, bây giờ tới phần mình bắt cơm. Cái trọng lượng cục cơm của mình nó rơi vào khoảng 16 cho tới 18 gram. Đó, tùy theo người ăn, tùy theo quốc gia nữa. Đó, theo trọng lượng như vậy đó là phải 16 gram cho Cương bắt quen rồi. Các bạn bắt không quen á, bạn có thể dùng cái cân nha. Khi bắt lên 16 gram rồi, các bạn nắn cơm như thế này nha. Các bạn xoay cái cục cơm của mình nha. Xoay cục cơm của mình. Chứ các bạn không có nắn như thế này, không có nắn vậy nha, mà các bạn xoay nha. Các bạn xoay. Trong lúc đó tay trái các bạn cầm miếng cá của mình lên, tay phải vẫn đang xoay nè.
khi mà nó tạo thành một cái hình tròn bầu dục như thế này nè, các bạn có thể bắt đầu nắn cơm, lấy một ít wasabi cho vào nguyên vật liệu neta của mình để ở đây ha. Bạn cho cơm vào giữa, sau đó ngón cái của tay trái mình ấn một lỗ như thế này để tạo lên một cái lỗ không khí, để khi mà mình nắn cơm xong á, cho vào miệng nó sẽ tan ra nha. Bạn ấn vào nha, tạo hình dạng nó cho ngay, sau đó dùng ngón trỏ tay phải ấn lại cái lỗ đó. Từ đây, từ cái ngón cái của tay trái các bạn lật lên ha, cho vào giữa. Sau đó các bạn dùng hai ngón này, không thẳng quá nha, nó hơi tròn như thế này, để một lát nữa hình dáng của miếng nigiri mình nó trở nên đẹp hơn. Ngón cái của tay trái của mình sẽ bóp ở đầu này để tránh cho cơm chạy ra ngoài ha. Hai tay này ép dần vào. Cái lực của mình bằng cái lực handshake, bằng lực bắt tay, không mạnh quá không yếu quá nha ha. Một lực như thế này. Sau đó đây là bước 1, hai các bạn dùng hai ngón này để bóp hai bên này lại, nguyên vật liệu của mình nó sẽ ôm gọn vào cơm nha. 2, 3 các bạn xoay lại, 4 các bạn quay 180 độ ha. Tiếp tục như vậy, 1, 2, 3, 4 nha, cho tới khi mà sao nguyên vật liệu của mình nó dính vào cơm là được nha. Tiếp tục sau đó Cương sẽ dùng một cái cây hành boro, Cương cắt ra nó như một cái cây chổi quét vậy đó. Mình sẽ quét tương lên trên. Như vậy là mình đã được một miếng nigiri như vậy rồi. Tiếp tục cái cách như vậy mình sẽ thực hiện đối với tất cả các nguyên vật liệu khác nha các bạn. Và như vậy là Cương đã hoàn thành cái món nigiri này rồi. Theo thứ tự các bạn có thể dùng từ trái sang phải, từ cá trắng sang cá đỏ nha. Và giữa các món này các bạn có thể dùng chung cái gari, còn gọi là gừng ngâm chua. Đó, giữa các món các bạn dùng qua cái gừng đó để nó thanh lọc lại cái vị của các bạn. Còn phần sốt thì mình đã cho bên trên rồi, mình có thể dùng từ đây, ăn từ từ qua đây, và ở giữa là gừng. Chú ý vậy thôi ha. Rồi, chúc các bạn ngon miệng với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Hẹn gặp lại các bạn vào Chủ nhật tuần này.